wow tao chạy mưa tao còn tao mưa từng con mưa trời thôi thôi chia càng cô ấy càng quên Thôi lực là khăn áo đấy mông. Nhớ cái tên mông. Ra. Học thang đấy bông tập bay. Tập lấy cái mông này. Là suối đó này. Liên con hén đó này. Nó lâu mơn ra nó liên đi xem đây con chả. Dạ, con riêng bay con thẳng. Con dâm con hén thôi nè. Dạ.
chân ông một tiếng tiết